Good morning, good morning. Hello cả nhà, hello. Welcome back Nhungphan cuộc sống Mỹ. Buổi sáng ngày thứ Tư, tiếp tục cuộc hành trình. Một ngày như mỗi ngày. Okay, let's go. Would agree with that. Trajan Wealth's investment team, they're aware of all the problems of the elevated market turbulence, so they're constantly checking and evaluating the markets for you, so you don't have to worry about it. And with no limitations on the products they can offer, they focus on your specific situation. Trajan Wealth, T-R-A-J-A-N Wealth, your local trusted financial fiduciary. They're all over DFW. Here's the telephone number, 469-579-3500, 469-579-3500, or visit them online at Trajan Wealth, T-R-A-J-A-N Wealth.com. Find research the public, Trajan Wealth, LLC, Sáng ra thấy một mình hết. Cho tới 45, gió ngày mai, ngày mốt sẽ gió nha quý vị. 63 có 64 độ. A woman, possibly her mother, may have left her at the hospital. Thought she is about 6 years old. Anyone's information is asked to contact Dallas Police or CPS. Cảnh sát đang nghiên cứu để cứu trợ ai một em đứa nhỏ 6 tuổi bỏ trong emergency rồi đi luôn mất rồi. The mother of Maricela Botella Valdez gave emotional testimony of the last time she saw her daughter. She left at 6 a.m. and I saw her when she was picking up her suitcase. Có người mất cóc, con bị bắt cóc rồi. Lisa Dykes is pleading not guilty. 4 Republican
Republican presidential candidates have qualified for tonight's debate in Alabama. The polling and donor requirements grew in Tối order nay to thêm một cái qualify for GP tonight's nữa, debate in một cái Tuscaloosa, Alabama, where former President Trump beat President Biden by more than 25 points 3 years ago. The former president won't be at tonight's debate. Florida Governor Ron DeSantis and former kêu South gọi Carolina GP Governor để những người Haley mà tranh cử là họp mặt đó. Mà ông Trump tới nay không có tham dự. Ông không có tham dự từ đầu tới giờ. Tại vì khi ông tham dự là mấy người kia cái chậm chích đâu. Ahead of tonight, the New York Times piece says anonymous Republicans who do not want the former president to be the nominee are pushing Christie to drop out and back Haley. Jessica Rosenthal, Fox News. Your Money News, the once popular office-sharing company WeWork, is trying to get out of one of its Dallas leases. Since filing bankruptcy last month, the New York-based firm is asked to get out of more than 5 dozen office leases. According to the Dallas Morning News, of the 7 locations in DFW, the only one WeWork is trying to unload is in East Dallas. I'm Nicole Say. Our next news update is at 7:30. Check back several times throughout your day and keep connected to News Talk 820 WBAP 99.5 FM HD2. Do you think Dallas is looking at this Eagles team as susceptible coming off? Yeah, think about how they played against Philly, right? They already feel like they had a couple bad decisions or step out of bounds, right? And now they feel like, okay, there's a little bit of a blood in the water there. So, at home for sure. Former NFL quarterback David Carr, his take on this NFC East showdown coming up Sunday at AT&T Stadium between Dallas and Philadelphia. Good morning from our Mullen & Mullen Law Firm Sportsman It's closing in Philadelphia back at the start of November 2023. rất là mạnh. Cowboys seem like they rồi figured bị it out. săn phăng hạ đẹp mắt. Didn't exactly have tough opponents, but they did beat the Giants, Panthers, Commanders, and last Thursday, the Seahawks. They're riding a 4-game winning streak against this Eagles team that didn't look very good last Sunday when they got beat at home by the 49ers 42-19. And then the Cowboys have Dak Prescott, the face of their franchise, who seems to have taken his game to another level. Maybe good enough to be the MVP this year. Number 3 for me will be Brock Purdy. Number 2 will be Jalen Hurts. And number 1 will be Dak Prescott. He is the best quarterback in the NFL right now. It's a QBH award. He will be MVP, most likely. Maybe he will be. It depends on what happens the rest of the way. Micah Parsons voting for Dak to be the best in the game in 2023. And while the awards are nice, it's all about winning the Super Bowl. Isn't it? Bầu cho anh Đạt làm MVP cho In mình the năm regular nay. season. Got a couple games to Dak follow là anh tonight. quarterback Mavs của đội are home Cowboys đó. against the Utah Jazz, while the Stars on the road playing Miami against the Panthers. And back to the Cowboys. According to Sports Media Watch, their win last Thursday averaged a 7.3 rating, 15 million viewers on Amazon Prime, both of which are the highest marks that the streaming service became the home of Thursday Night Football last year. This comes a week after that Thanksgiving Day game against Washington on CBS, where they averaged 41 million viewers. Third highest rated regular season game in NFL history. The Cowboys are playing, people are watching. That's your check on sports. I'm Steve Lamb. Rất là tự hào cho đội bóng Dallas Cowboys của em nha. Mỗi lần mà Cowboys chơi là fan khắp thế giới coi. Trong nước Mỹ không cái view rất là cao. 40 mấy triệu cho mỗi một lần coi đó, một lần chơi chứ. Cao hơn tất cả những ngày khác chơi vào ngày thứ Năm hoặc là những ngày cuối tuần đều mình có. Well, one of the big stories we have, U.S. employers posted 8.7 million job openings last month, the fewest since March of 2021. Why are you telling me that? That's a sign that hiring is cooling in the face of the higher interest rate. Yeah, that's fine. However, hiring is cooling. That's cooling down a little bit, okay? Suddenly there aren't any jobs available out there. Those openings down significantly from a revised 9.4 million in September. I would always think that, on any given day, a normal amount of job openings would be what in America? Would it be 4 or 5 million maybe? Or I had no idea what that number is. 8.7 million doesn't sound like a lot of job openings to me. I don't know if it's a lot or not. It's definitely coming down from where it was before. Remember, we had a lot of jobs available that were going unfilled because there just nobody was applying for them. Right. Now those numbers of jobs seem to be coming down. Maybe businesses have either found people or they have eliminated the job position and just
folded it into another position. They've now exceeded 8 million jobs for 32 straight months. Yeah. A threshold that they say has never been reached before 2021. Now, what this means economically is the Fed can say, oh, good, fewer jobs are available. That means the economy is slowing down, businesses is slowing down. That's important. And that means inflation should be coming down eventually because people won't have as much money to spend, and they may not be sure of their job, or they may not have a job. Công việc được Bộ Lao động, Sở Lao động báo là được 8-9 triệu job của cái kho đợt này. All you have to do, this is how bizarre government statistics are, okay? When they talk about the employment number, if you're somebody, or rather the unemployment number, yes? If you're somebody who's just given up looking for work, I just give up, I can't find a job, then they don't count you anymore. So technically, if everybody unemployed says, I give up, I'm not looking for a job, they have full employment. 100% of people are working. What they do is they manipulate the numbers to make them say what they want them to say. Well, they have these standards set that have been set for a long time, but they're not quite. For example, the inflation number, it's only 3.2%. Nonsense. That's the general overall picture, but if you take food inflation or your insurance going up, people are struggling to make ends meet right now, and it's not because of a 3.2% inflation rate. But that's what gets reported. That's what makes everybody feel good. Hey, we're going to make. Remember, though, when inflation started, they say, Biden economics is working. It's working right now because everything's heating up. Now you're headed for maybe a recession next year. And they're saying, Biden economics is working now because the economy's slowing down. Isn't that good? No, that's Trump's fault. Somehow that'll be his fault for that. It'll be Trump's fault. Okay. Cái vấn đề mà để đón phần trăm mà của thất nghiệp. Coming up at 7:17, Texas lawmakers leaving the fourth special session with rough feelings. Really? No kidding. Nobody's getting along. Nobody's getting along. Let's get you updated on traffic and weather now on the one. Cái vấn đề mà báo cáo tỷ lệ thất nghiệp với tỷ lệ mà gọi là đồng tiền mất giá đó, dựa theo những cái barem mà của chính phủ có, nó không có chính xác. Tại như hiện tại giờ nói đồng tiền mất giá chỉ có 3.5%, nói đó không đúng. Và khi dựa vào những cái chi tiết riêng, ví dụ như mất giá về đồ ăn, rồi về nguyên liệu, thì cái tỷ lệ cao, rất là cao. Nhưng mà tóm lại thì làm gì làm, mỗi cái đảng nào nó có cái phe đảng riêng để bảo vệ cái nội các của người ta. Những con số đó là chắc chắn không có chính xác. Như ông Biden thì đổ lỗi cho ông Trump, mà tới giờ vẫn còn đổ lỗi cho ông Trump. Nếu mà có cái công việc gì xảy ra, cái phe đảng Dân Chủ thì nới lỏng cho nhân lậu nhập vô, rồi hy vọng là lấy được lá phiếu từ những người đó, tiền mà để cho chi phí mà để lo cho những người mà di dân bất hợp pháp. 450 tỷ một năm của chính phủ Mỹ phải lo. 450 tỷ, một số tiền rất là lớn, chứ không phải nhỏ đâu quý vị. Đó là tiền thế của dân này. Do you remember being
biết ổng rồi, ổng không có cần phải đứng ra đó mà để tranh cãi rồi bình luận hoặc là bày tỏ ra những cái dự án mà ông phải làm gì nếu mà ông là tổng thống. Và cái đó cũng có lý là tại vì ông đã từng làm tổng thống. Tại vì ông biết nếu ông xuất hiện lên đó là 4-5 người kia sẽ chĩa mũi dùi vô ổng rồi làm cho ổng bực tức rồi nói tầm bậy tầm bạ rồi dân nạn. Mình nói vậy thôi, cái hệ thống bầu cử của Mỹ nó banh chành hết rồi, nó không có còn trung thực nữa. Cái đảng Dân Chủ đi tới đâu là nó quậy tan nát hết, bệnh địa hết. Thì giờ có bầu đi nữa mình cũng không khoái nữa, hết vui rồi. Tại vì mình thấy tất cả những cái hệ thống bầu rồi những cái software, những cái hãng đó có dính líu tới Trung Quốc, rồi Trung Quốc thì dính líu tới đảng Dân Chủ rồi. Thật sự mình chưa chắc là mình đúng, nhưng mà phần đông có thể là tại vì mình thấy những cái gì mà đảng Dân Chủ làm toàn là mình tiếng Việt mình gọi là tiểu nhân đó, không có quang minh chính đại. Nhưng bà Nancy bà nói lúc mà Covid shutdown không được đi làm tóc hay là đi tới làm những cái đường mà xa xí phẩm, không ai được đi và bà được đi, ví dụ vậy. Đảng Dân Chủ là vậy, được quyền nói mà không ai dám nói, được quyền làm mà không ai dám làm, đó là đảng Dân Chủ. Nói một đường là một nẻo. Đảng Dân Chủ cấm chuẩn bị ban hết, dân Mỹ không được xài vũ khí, không được mua vũ khí, mà ra sắp hàng mua vũ khí là người của đảng Dân Chủ sắp hàng không à. Đó là có thiệt đó quý vị. Rồi mình mới thấy được cái chính trị của Mỹ nó gần giống như là, theo em hiểu nôm na, cái đảng Dân Chủ nó giống như đảng Cộng sản vậy đó, nó được làm nẻo đó. Ông Thiệu ông nói đó, đừng có nhìn những gì Cộng sản nói mà để nhìn những gì Cộng sản làm. Đảng Dân Chủ nó y chang vậy. Đảng Dân Chủ là nó to rập rồi. Con của Biden thì làm gì cũng được hết. Thử hỏi con của ông Trump mà đi qua Trung Quốc mà quậy rồi chơi bời đỉ điếm kiểu đó, thử coi. Xin lỗi quý vị, nó vô khám ngồi lâu rồi, cả gia đình chứ không phải là mình. Còn con của Bảy thì tỉnh queo, tỉnh rụi, sắp sửa đi nữa. Giờ đi overseas nhiều lắm. Overseas có nghĩa là ra nước Mỹ, ra nước ngoài. Tại qua bên kia lấy cái pass, cái mề đai là con của tổng thống là tha hồ mà ăn chơi. Alexa, play WBAP. Right, all over the DFW that happens. I get emails once. Stop it. Emails once again come to morningnews@wbap.com. We'll read those emails about anything we've been talking about. We'd like to get your opinions as well. It's coming up about 30 minutes from now at 7:50. Right, all right, 7:18. The fourth special session ended with bad feelings. People are mad at each other. People are mad, yep. A bipartisan vote in the Texas House rejected Governor Abbott's priority of allowing families to use public school tax dollars for private school tuition. Since that vote before the Thanksgiving break, several lawmakers have simply gone home. They just stopped showing up. I've got this feeling that all this happening between the Republicans in Austin, next time they vote, it's going to be turned over to Democrats. Could be. Well, they can't. The Republicans can't get anything done. Yeah. And they do get things done, but this particular, for some reason, this particular subject just can't get fixed. I don't know if it'll be held against them or not. Well, the year, I'm going to go to NBC5. They're saying the year was characterized by public cái đảng Cộng hòa mà ở Austin, ở thủ phủ của Texas là nó
And the leader of the Texas Senate, Lieutenant Governor Dan Patrick, and of course rối loạn hết rồi. the governor. Yeah, the two have different styles of leadership, run two different institutions. Có thể lần tới bầu đó là chắc đảng những người mà của đảng Cộng hòa chạy hết qua bên Dân Chủ. Là tại vì nội bộ của đảng Cộng hòa nó nát như là tương đầu mình ngắm chọt nhau rồi chích nhau rồi coi như rất là ảm đạm của cái nội các mà đảng Cộng hòa ở như thủ phủ Austin đó quý vị. Trong thời gian qua kiện ông Patrick rồi ông luật sư của tư của tiểu bang Dan Patrick, ông có bị tụt sức mà không được số phiếu. Dan Patrick. Tại vì ông dám đứng lên ông chỉ trách một trong những thành viên của đảng Cộng hòa xâm lợi tẩy chay ông, nói đâm ra là mình hiểu vậy. Thì thật sự cái chính trị nó cũng gần giống như 721, let's get you updated on traffic and weather on the ones now. Here's Bonnie Cook. I-30 eastbound at Sylvan Avenue, that one's still there in the express lanes. Also on the tollway northbound at Gaylord Parkway, the two left lanes are blocked off for a ring. Ok, em hẹn gặp lại clip kế tiếp nha quý vị. Mình tới cái điểm thân thương của mình rồi. Một ngày như mỗi ngày. Điểm này là điểm hẹn hò lý tưởng nè. Một góc quen thuộc là chỗ này nghe quý vị. Em tạm biệt.